Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món trứng cuộn cá hồi, món ăn sáng giàu dinh dưỡng với trứng cuộn mềm mịn nhân cá hồi xông khói và phô mai. Cách làm: nguyên liệu: 4 quả trứng gà tươi, 100g cá hồi xông khói, thái miếng nhỏ, 30g phô mai kem hoặc một ít phô mai cheddar bào sợi, 1 muỗng cà phê bơ lạc, 1 muỗng canh sữa tươi, 1/4 muỗng cà phê muối, 1/8 muỗng cà phê tiêu xay, một chút thì là tươi băm nhỏ để trang trí. Các bước thực hiện: đập 3 quả trứng gà vào tô, thêm sữa tươi, muối và tiêu, dùng dụng cụ đánh trứng đánh nhẹ nhàng cho trứng tan đều. Cá hồi xông khói thái miếng nhỏ hoặc xé vụn. Đặt chảo chống dính lên bếp, cho bơ lạc vào đun chảy. Khi bơ tan hết và chảo nóng vừa, từ từ đổ hỗn hợp trứng vào. Nghiêng chảo để trứng dàn đều thành một lớp mỏng hình tròn hoặc bầu dục. Giữ lửa nhỏ, đợi khoảng 1 phút cho trứng bắt đầu se lại, phần rì chín nhưng bề mặt vẫn còn hơi ướt. Rắc đều cá hồi xông khói đã thái nhỏ và phô mai lên một nửa bề mặt trứng. Rắc thêm một chút thì là hoặc hẹ tây băm nhỏ lên phần nhân. Dùng xẻng lật nhẹ phần trứng không có nhân lên. Cuộn lại hoặc gập đôi lại. Tiếp tục để trứng trên chảo khoảng 30 giây cho phô mai tan chảy và trứng chín hẳn. Trứng cuộn đạt là khi bề mặt ngoài vàng nhẹ, bên trong vẫn ẩm. Tắt bếp, trình bày và thưởng thức. Cắt trứng cuộn thành miếng vừa ăn theo chiều ngang, trang trí bằng vài cọng thì là tươi và rắc thêm một chút tiêu xay. Trứng cuộn cá hồi nên thưởng thức ngay khi còn nóng. Vị béo của trứng, bơ và phô mai hòa quyện với vị mặn mặn, thơm đặc trưng của cá hồi xông khói tạo nên một bữa ăn sáng tuyệt vời. Món này thường được ăn kèm với bánh mì nướng hoặc salad rau xanh. Những điều lưu ý: bắt buộc phải dùng chảo chống dính tốt để trứng không bị dính và dễ cuộn. Luôn giữ lửa nhỏ hoặc vừa nhỏ khi làm trứng cuộn. Sữa tươi không đường giúp trứng cuộn mềm, xốp và ẩm hơn. Cá hồi xông khói đã có vị mặn nên cần giảm lượng muối khi đánh trứng. Phô mai kem, cream cheese cho độ béo mịn, phô mai sợi cho độ kéo sợi hấp dẫn hơn. Chỉ cho nhân khi trứng đã se mặt nhưng vẫn còn ẩm để nhân dính vào trứng, dễ dàng cuộn lại. Trứng cuộn cá hồi, món ăn sáng giàu dinh dưỡng với trứng cuộn mềm mịn nhân cá hồi xông khói và phô mai. Trứng cuộn cá hồi là một món ăn sáng kiểu Âu phổ biến, nhanh gọn nhưng lại vô cùng giàu dinh dưỡng, cung cấp protein từ trứng và omega 3 từ cá hồi. Món ăn này chinh phục người thưởng thức bởi lớp trứng cuộn mềm mịn, ẩm mượt bên ngoài, ôm trọn phần nhân béo ngậy, mặn mặn của cá hồi xông khói và phô mai kem hoặc phô mai sợi tan chảy. Đây là lựa chọn hoàn hảo cho một bữa sáng hoặc bữa ăn nhẹ sang trọng, đầy đủ năng lượng. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.